Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi vào tìm hiểu về thanh công cụ View. Chúng ta có các nút bấm ở đây tương ứng với cả những cái phím tắt. Đó. Nó đều tương ứng với cả từng cái công cụ ở trên thanh công cụ View nằm trong cái tab View trên thanh ribbon này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu về công cụ View 3D. Thì đối với những bạn mà đã quen dùng phần mềm Revit hoặc là đã quen làm việc trong các cái môi trường mô hình hóa 3D ở trong các phần mềm của Autodesk thì sẽ không còn lạ gì với những cái thanh công cụ View này nữa. Nhưng mà cái công cụ View của phần mềm Cubicode này có một chút khác biệt đối với phần mềm Revit. Ví dụ, tôi có một file Revit như thế này. Như các bạn đã biết, phần mềm Revit luôn lấy điểm chính giữa của màn hình để làm tâm xoay. Thì các bạn có thể thấy khi mình để con chuột ở đây và mình xoay, đó, các bạn có thể thấy, hoặc mình để con chuột ở đây và mình xoay, thì cái mô hình của mình nó vẫn di chuyển như vậy, không khác nhau là mấy. Có nghĩa là cái điểm mà mình đặt chuột nó không có tác động nhiều vào cái vấn đề mà xoay 3D, bởi vì Revit luôn lấy điểm chính giữa của màn hình là để làm tâm xoay. Nhưng đối với Cubicode thì hơi khác một chút. Các bạn giữ Shift và ấn chuột giữa thì công trình của chúng ta cũng sẽ xoay, nhưng mà sẽ xoay theo một cái điểm tâm mà chúng ta đã chọn. Ví dụ các bạn có thể thấy đây, khi mình kích chuột giữa này, kích chuột giữa tắt, kích chuột giữa tắt thì nó sẽ hiện lên quả địa cầu ở đây. Thì đây chính là tâm xoay. Đó. Thì trường hợp này thì khá giống với Revit. Thế nhưng mà khi mà các bạn kích con chuột vào trong một phần của mô hình đây, thì ngay lập tức cái điểm các bạn kích vào nó sẽ được làm tâm xoay. Đó, mình kích sang đây thì đây lại là tâm xoay, chứ không phải chính giữa màn hình là tâm xoay. Nó khi mà các bạn kích ra bên ngoài màn hình thì Cubicode tự hiểu là các bạn sẽ lấy cái điểm chính giữa màn hình làm tâm xoay. Các bạn nhìn xem, dù mình có để chuột ở đâu thì cũng vẫn lấy chỗ này làm tâm xoay, chính là điểm chính giữa màn hình. Nhưng khi các bạn kích chuột vào trong miền có mô hình của model thì ngay lập tức Cubicode sẽ hiểu rằng các bạn lấy đó làm tâm xoay. Đó, các bạn thấy chưa? Khi mình để chuột ở đây và mình bắt kích chuột, đấy, thì đó sẽ làm tâm xoay. Các bạn chú ý, và ngoài ra Cubicode còn có một công cụ để hỗ trợ khác cho cái việc là View 3D, đó là cái công cụ này. Nó là công cụ Dynamic View. Các bạn có thể kích ở đây hoặc kích ở đây. Đó. Dynamic View này thì có hỗ trợ các bạn thêm một số cái thao tác. Khi mà cái vòng tròn này hiện ra ấy, thì các bạn có thể dê chuột vòng quanh vòng tròn này. Đó. Thì cái mô hình của chúng ta là sẽ xoay trên một mặt phẳng. Bạn có thể nhìn thấy, xoay trên một mặt phẳng. Đó. Và ở trong cái không gian bên trong của cái vòng tròn này thì các bạn thích lấy đâu là tâm xoay thì các bạn chỉ cần kích. Và bên trong cái vòng tròn này thì các bạn thích lấy đâu là tâm xoay, các bạn chỉ cần kích chuột trái vào đấy một cái thì đó sẽ làm tâm xoay, và các bạn sẽ xoay nằm trong, và các bạn sẽ có thể xoay thoải mái. Ví dụ mình không thích ở đây, mình kích chuột trái vào đây. Đó. Thì các bạn có thể hiểu là hiện nay Cubicode đã ngầm hiểu đây đã chính là tâm xoay. Đó, các bạn thấy chưa? Mình không thích, mình kích chuột trái vào đây một cái thì Cubicode đã hiểu đây là tâm xoay. Đó, nó hơi khác so với Revit ở chỗ này một chút. Đó. Và khi các bạn đang bật chế độ Dynamic View thì cái công cụ ấn giữ Shift và ấn xoay chuột nó không còn tác dụng nữa, mà nó chỉ làm việc bằng một thao tác, đó là kích chuột trái ở trong cái vòng tròn view này thôi. Đó. Tiếp theo đó là công cụ 2D và 3D. Thì cái này thì đơn giản thôi, các bạn ấn 3D thì nó sẽ ra 3D cho bạn, ấn 2D thì sẽ ra 2D để chúng ta thao tác cho nó dễ dàng hơn. Tiếp theo là cái công cụ Pan. Công cụ này thì rất dễ rồi, rất nhiều người đã biết, tất cả những ai dùng CAD và Revit thì đều biết cái công cụ này. Tiếp theo là View hình chiếu trục đo. Tôi có các trường hợp ở đây. Chúng ta có thể nhìn từ trên xuống, nhìn từ dưới lên, nhìn từ bên trái sang. Đó. Hoặc nhìn từ đằng trước. Đó. Nhìn từ dưới lên. Đấy, hoặc là nhìn từ đằng sau. Đó. Và tiếp theo đó là chế độ hiển thị hình khối. Các bạn có thể hiển thị cả solid, hoặc các bạn có thể hiển thị frame là khung. Đó. Hoặc các bạn có thể hiển thị vừa solid vừa frame. Đó, nó sẽ có các cái nét bo này. Đó. Tôi để lại về solid. Và tiếp theo đó là hiển thị cấu kiện theo level, tức là theo tầng. Đây, các bạn có thể để ý ở đây. Tôi đang để nó là foundation, tức là nó đang là current floor. Đó. Nhưng nếu như tôi chọn tất cả floor thì nó sẽ ra tất cả các tầng của tôi. Đó.
Hoặc nếu như ở đây tôi chỉ muốn chọn một số tầng mà tôi mong muốn, ví dụ như tôi chỉ muốn chọn tầng hầm 1 thì sẽ chỉ hiển thị tầng hầm 1, hoặc tôi muốn chỉ hiển thị tầng 1 thì sẽ chỉ hiển thị là cho tầng 1 đó. Và đến cái công cụ tiếp theo đó là công cụ hiển thị. Đó là công cụ display setting, đó là công cụ tắt bật hiển thị, công cụ tắt bật hiển thị của từng loại đối tượng. Đây ví dụ như ở đây tôi đang để on tất cả mọi cấu kiện sẽ được hiển thị ra. Nhưng nếu như tôi bỏ chọn đi, tôi chỉ chọn phần cột thì chỉ nguyên phần cột sẽ được hiện ra. Đó. Hoặc nếu là tôi không chọn phần cột mà tôi chọn phần tường, vách thì tất cả phần tường vách sẽ được hiện ra. Đó. Và phần tiếp theo, phần cuối cùng đó là phần name display. Đó là khi mà tôi muốn chọn hiển thị một cái tên nào đó chú thích ở trên bản vẽ này, ví dụ tôi chọn là phần cột đi. Đó, bạn thấy name của tất cả các cột đã được hiện ở đây. Đó. Thì cái này là khi mà người dùng thao tác các cái công cụ 3D thì sẽ tùy chọn làm sao cho phù hợp và dễ dàng cho phần hiển thị của mình. Ok.